Microsoft tiến thêm một bước để loại bỏ thành phần quen thuộc trên Windows. Windows đang dần chuyển cài đặt từ Control Panel và Setting. Một ngày nào đó có thể loại bỏ hoàn toàn Control Panel. Control Panel là thành phần đã có mặt trên Windows từ lâu và tưởng chừng là mãi như vậy, nhưng dần dần các tùy chọn và chuyển đổi trước đây có trong Control Panel đã được đưa đến phần Setting hiện tại hơn. Giờ đây, Control Panel lại mất thêm một tính năng nữa khi nhiều tùy chọn điều khiển chuột đã được rời đi trong bản View Windows Preview mới. Điều này càng khiến tương lai của Control Panel trên Windows trở nên ảm đạm hơn. Liệu một ngày nào đó, Microsoft sẽ loại bỏ hoàn toàn thành phần quen thuộc này? Sự thay đổi được phát hiện bởi người dùng X Twitter Phantom of Year. Trong phiên bản Windows Preview mới nhất, tùy chọn tăng tốc độ sáng của con trỏ và các tùy chọn hướng chuột đã được di chuyển sang menu Setting. Trước đây, cài đặt này chỉ có trong Control Panel. Control Panel is a component has been present on Windows for a long time and seems to be forever, but gradually the options and switches that were previously only available in Control Panel have now been brought to the more modern setting section. Now Control Panel has a lot of the feature. As many more control options has been moved in the new Windows Preview build. It makes the future in Control Panel on Windows even more black. User Microsoft one day completely remove this familiar component. The chat was discovered by Twitter user Phantom of Year. In the latest Windows Preview, the presentation of mouse scroll direction option has been moved the setting menu. Previously, the settings were only available in the Control Panel. Chỉ khoảng 2 tháng trước, Microsoft cũng thử nghiệm di chuyển tính năng Homepage từ Control Panel sang Setting. Trước đó, các cài đặt laptop như Lead, Power and Sleep Button Control cũng được chuyển từ Control Panel sang Setting. Các cài đặt như Network cũng được chuyển vào Setting.